Cho mình xin một subscribe giáp để có động lực ra nhiều video nhé. Diệp Thanh nghĩ việc đi tắm này cũng hợp lý lên sẽ đi tắm cho thoải mái. Lúc này anh ta đang chạy thật nhanh để đến hồ nước nóng. Cuối cùng thì cũng đến hồ rồi, quả nhiên hồ này nước vừa trong xanh vừa đẹp. Không nói gì nhiều, anh ta liền cởi quần áo ra rồi nhảy luôn xuống hồ. Diệp Thanh đang ngâm mình trong hồ nước một cách thoải mái và để lộ cơ thể rắn chắc của mình. Bỗng nhiên anh ta phát hiện ra hình như có người trong hồ, anh ta liền hỏi, ai đó? May mà lúc Diệp Thanh hỏi có chút nhỏ lên chị Su không nghe thấy, anh ta chìm xuống hồ nước mà chỉ để lộ đôi mắt để quan sát xem tình hình. Anh ta đang nghĩ không biết nếu chị Su phát hiện ra thì có tin là đây chỉ là hiểu lầm không? Bỗng nhiên chị Tô quay ra hỏi, ngươi không nói chuyện à? Hay là ngươi đang muốn tìm cái chết? Diệp Thanh vẫn đang không mảnh vải che thân đứng dậy cười định giải thích gì đó. Thì chị Su lúc này liền tung ra một chưởng màu vàng bắn về phía đằng sau của Diệp Thanh. Không ngờ phía xa có một tên áo đen bịt mặt tung người nhảy lên cao, hắn ta tránh được chiêu thức của chị Su. Tên áo đen lúc này nói, quả nhiên là Tô Thanh Nguyệt, ta ẩn nấp kỹ như thế mà ngươi còn có thể phát hiện ra. Diệp Thanh bất ngờ là đằng sau mình sao lại có ai hả? Khi này tên áo đen bỗng nhiên cũng tung ra một chưởng màu xanh, lao về phía hồ của hai người Diệp Thanh và Su tỷ. Bỗng nhiên mặt hồ bị đóng băng, Diệp Thanh ngơ ngác vì đang là suối nước nóng. Sức mạnh khủng khiếp thế nào mà có thể làm đóng băng mặt hồ như vậy được cơ chứ? Lúc này Su tỷ cũng đã ra khỏi mặt hồ và chuẩn bị khiêu chiến với tên áo đen. Tên áo đen lại vận công phi một chưởng hình chữ X tới chỗ Su tỷ. Su tỷ dùng kiếm đỡ chưởng của hắn ta. Sau đó hắn lao tới với tốc độ cực kỳ nhanh, may mà Su tỷ dùng kiếm đỡ được. Su tỷ tung chiêu, hắn đỡ chiêu, rồi hắn lại tung chưởng, Su tỷ đỡ chưởng. Khi này hai người đều bị trúng chiêu thức của nhau và văng ra hai hướng. Bỗng dưng tên áo đen đứng khoanh tay và nói, cô hãy chấp nhận thua đi bởi vì cô sẽ không thắng nổi ta đâu. Su tỷ cũng nói, mặc dù người rất mạnh nhưng nếu muốn giết ta thì em rằng không dễ đâu. Bỗng nhiên tên áo đen rút trong người ra một cây sáo, hắn bắt đầu thổi. Khi nghe thấy tiếng sáo của hắn, Su tỷ cảm thấy linh lực trong cơ thể mình đang bị tiêu tán một cách nhanh chóng. Trong lúc không để ý, tên áo đen phi ám khí về phía Su tỷ. Mặc dù đã đỡ được ám khí của tên áo đen, nhưng mà vẫn bị nó quệt vào cánh tay. Tên áo đen nói, trên ám khí của hắn có độc, bây giờ làm thế nào ngươi có thể rời đi đây? Trong lúc này thì Diệp Thanh đang nấp ở một gốc cây gần đó, và anh ấy đang có ý định chạy trốn, nhưng lại không nỡ bỏ lại Su tỷ. Thì bỗng nhiên bên tai Diệp Thanh như có giọng của Su tỷ, muốn Diệp Thanh đi tìm người tới giúp đỡ. Lúc này Su tỷ đã quá yếu và ngồi phệt xuống đất, nhưng vẫn muốn biết người tấn công mình là ai, tại sao mạnh như vậy mà lại phải lén lút tấn công. Lúc này tên áo đen cũng bỏ khăn che mặt ra và giới thiệu mình là đệ tử của Thiên Ma giáo. Chắc hẳn Su tỷ cũng đã biết đến anh ta. Lúc này tên áo đen lại có một suy nghĩ bẩn thỉu, trước khi giết chết Su tỷ thì hắn muốn hãm hiếp tỷ đấy, bởi vì nàng ta quá xinh đẹp mà chết như thế thì lãng phí. Su tỷ nghe hắn nói mà tức giận hét lên rằng, sao ngươi dám, ta thà chết cũng không để ngươi làm nhục. Mặc dù nói như thế nhưng nét mặt Su tỷ vẫn bộc lộ sự lo lắng, không biết giờ phút này ai có thể cứu Su tỷ đây. Đôi mắt của tên áo đen nhìn Su tỷ một cách nham hiểm, hắn nói sẽ làm cho Su tỷ cảm thấy sung sướng. Đột nhiên Su tỷ dùng chút sức lực còn lại của mình, vận hết nội lực, muốn cả hai người chết chung ở đây. Bỗng nhiên Diệp Thanh gọi vân vân. Tên áo đen khá bất ngờ vì tên tiểu tử này lại dám tới đây. Su tỷ mới nói với Diệp Thanh, tôi đã bảo cậu đi đi cơ mà sao còn quay lại đây. Diệp Thanh mới nói làm sao có thể bỏ lại tỷ để chạy trốn được, như thế không đáng mặt nam tử Hán. Lúc này Su tỷ cũng bất ngờ vì tên này lại chính trực đến vậy. Lúc này tên áo đen quay lại về phía Diệp Thanh và nói, tên tiểu tử nhà ngươi đã muốn chết thì ta sẽ giúp đỡ một chút, và hắn chuẩn bị xuất chiêu về phía Diệp Thanh. Khi này Diệp Thanh cũng đã chuẩn bị tư thế sẵn sàng tham chiến, tay phải của anh đưa ra chuẩn bị tiếp chiêu của tên áo đen, nhưng tay trái của anh lại đang tụ khí để xuất chưởng. Anh ấy còn giơ ngón tay lên khiêu khích vẫy gọi tên áo đen có giỏi thì lao lên. Nhưng Su tỷ lại khuyên Diệp Thanh đừng quá kích động, vì cậu không phải đối thủ của hắn ta đâu. Tên áo đen lúc này mới nói, khá khen cho nhà ngươi, ta sẽ cho ngươi một cái chết êm ái và không phải chịu đau đớn. Vừa nói xong thì Diệp Thanh đã tung chưởng về phía tên áo đen. Thế quái nào mới dính có một chiêu mà tên áo đen đã ngã về phía sau, máu me bắn tung tóe. Hắn chật vật ngồi dậy mà bất ngờ vì tên này sao lại mạnh đến vậy. Diệp Thanh lại lao lên dùng cánh tay trái của mình khi nãy đã tụ khí vào mặt tên áo đen, khiến cho hắn một lần nữa văng máu mồm máu mũi ra. Khi này Su tỷ cũng ngạc nhiên khi thấy sức mạnh của Diệp Thanh. Tên áo đen mặc dù mồm vẫn đang chảy máu nhưng vẫn thốt lên một câu, không ngờ ngươi chỉ là một tên nhãi danh mà đã đạt cấp độ luyện khí thứ 9 rồi. Lúc này Su tỷ mới bảo Diệp Thanh, nhân cơ hội này hãy giết chết hắn luôn đi. Diệp Thanh mới nghe lời và tụ khí tiếp ở cả hai cánh tay để tấn công tiếp, khi đó Su tỷ cũng ở phía sau cầm kiếm lên để tấn công. Diệp Thanh tung chiêu nhanh như vũ bão, giáng một đòn về phía tên áo đen khiến cho hắn phải dồn lực vào cánh tay để chống đỡ. Nhưng ngay lúc này Su tỷ đã dùng kiếm đâm cho hắn một nhát xuyên tim. Khi này tên áo đen đã thấy trên ngực mình có một lỗ thủng và hắn không thể ngờ mình lại chết dễ dàng như thế này được. Trước khi hắn ngã xuống, Su tỷ vẫn không quên nói tạm biệt với hắn vì đã dám xúc phạm mình. Đến lúc này Diệp Thanh mới ngồi xuống và cảm thấy khá mệt vì đối phó với tên sát thủ.
Lúc này Su tỷ mới nhìn Diệp Thanh bằng ánh mắt nghi ngờ, rồi hỏi, ngươi có phải là Diệp Thanh không vậy? Rõ ràng là Su tỷ nhớ Diệp Thanh mới chỉ là một người vừa mới đạt cấp độ luyện khí đầu tiên, tại sao lại có thể mạnh đến vậy? Diệp Thanh mới gãi gãi đầu, giải thích rằng mỗi người đều có một số phận, chị em là nói ra không tiện. Su tỷ lại hỏi tiếp, thế nói đến việc thuận tiện hơn đi, tại sao ngươi lại đến từ Hạ Phong này, ngươi có ý định gì xấu xa sao? Nơi đây chỉ có nữ nhân mới được đến thôi cơ mà. Lúc này Diệp Thanh mới bảo xin sư tỷ hãy nghe mình giải thích, và sư tỷ thì cũng khoanh tay trước ngực nghe Diệp Thanh nguy biện. Diệp Thanh bắt đầu bịa ra một câu chuyện, mình là một thiên tài hiếm gặp, trong bao nhiêu năm đã giấu kín danh tính của mình. Sở dĩ hôm nay có mặt ở đây là bí mật thu thập tin tức, một số đệ tử của ma giáo đã đến đây, và mình cố tình mai phục ở đây để giết bọn chúng. Suti một tay chống eo một tay chống cằm suy nghĩ, nghe tên này nói cũng có vẻ hợp lý. Cái miệng vừa cứu Diệp Thanh một mạng thì nó đã chu mỏ lên định hôn Suti một cái. Diệp Thanh hốt hoảng vì cái miệng này lại không nghe lời và bắt đầu làm những điều sằng bậy. Khi này Suti lại cố tình khoe cặp ngực bự của mình như kiểu mới gọi Diệp Thanh không bằng. Và cái kết là khi vừa tiến đến định hôn Suti thì một cái tát trời giáng tìm đến cái má của Diệp Thanh khiến anh lật cả mặt.